Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 6 tháng 8. Trong bản tin ngày hôm nay, FBNC xin chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật sau. Trung Quốc vừa bổ nhiệm một chỉ huy quân sự mới để giám sát tình hình Tân Cương, nơi chính quyền Bắc Kinh đang thắt chặt an ninh để ngăn các cuộc khủng bố tiềm tàng. Tân Cương và Hồng Kông vẫn là hai yếu tố làm thổi bùng căng thẳng trong mối quan hệ Mỹ-Trung. Mới đây, Trung Quốc đã cảnh báo Mỹ bỏ ngay ảo tưởng đẩy Hồng Kông, Tân Cương vào tình trạng hỗn loạn. Bất chấp những lời răn đe từ phía Trung Quốc, Nhà Trắng khẳng định luôn ủng hộ tiến trình dân chủ ở đặc khu Hồng Kông và thể hiện rõ lập trường của mình qua các động thái hỗ trợ người dân của đặc khu. Giữa tâm bão cuộc chiến, hai đại kình địch Mỹ-Trung đang ra sức gia tăng ảnh hưởng trong khu vực Đông Nam Á. Trong tuần này, cả hai siêu cường sẽ tham gia các cuộc họp trực tuyến cấp cao cùng các nước trong khối ASEAN. Indonesia dường như là một trong những quốc gia ASEAN đang có mối quan hệ nồng ấm nhất với Hoa Kỳ. Ngoại trưởng Indonesia cho biết nước này sẽ tổ chức cuộc tập trận chung lớn nhất từ trước đến nay với Hoa Kỳ. Những thông tin đáng chú ý khác. Tìm thấy ít nhất 40 thi thể ở rừng rậm sau cuộc đàn áp đẫm máu của quân đội Myanmar. Nga và Iran duy trì quan hệ dựa trên sự tin tưởng lẫn nhau. Nga-Belarus tập trận quân sự quy mô lớn giữa tâm bão chỉ trích. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Trung Quốc vừa bổ nhiệm một chỉ huy quân sự mới để giám sát tình hình Tân Cương, khu vực vốn xảy ra nhiều bất ổn và chính quyền Bắc Kinh đang thắt chặt an ninh để ngăn các cuộc khủng bố tiềm tàng. Tài khoản mạng xã hội Weibo của quân khu phía Tây Trung Quốc đã xác nhận thông tin Trung tướng Vương Hải Giang, 59 tuổi, sẽ là chỉ huy quân sự mới ở khu vực Tân Cương. Việc bổ nhiệm diễn ra trong bối cảnh Bắc Kinh đang gia tăng các cuộc đàn áp ở Tân Cương nhằm dập tắt chủ nghĩa khủng bố và chủ nghĩa ly khai. Trung Quốc hiện phải đối mặt với những chỉ trích và áp lực ngày càng tăng từ cộng đồng quốc tế với các chính sách trong khu vực. Bắc Kinh cũng bị cáo buộc vi phạm nhân quyền đối với người Duy Ngô Nhĩ và các nhóm sắc tộc thiểu số khác. Nhà phân tích quân sự Zhou Changmin ở Bắc Kinh cho rằng ông Vương Hải Giang được tín nhiệm giao cho trọng trách ở Tân Cương do từng giữ vị trí chỉ huy của đơn vị tinh nhuệ của Trung Quốc với kinh nghiệm quân sự dày dặn. Khu vực Tân Cương nằm dưới quyền Bộ Chỉ huy quân khu phía Tây của BLA. Quân khu này chịu trách nhiệm đảm bảo an ninh trên khu vực biên giới rộng lớn với các nước Trung Á, bao gồm Afghanistan, nơi Trung Quốc lo ngại về an ninh và mối đe dọa khủng bố, cũng như những xung đột ở biên giới Ấn Độ. Tân Cương và Hồng Kông là hai yếu tố làm thổi bùng căng thẳng trong mối quan hệ Mỹ-Trung. Hôm 4 tháng 8, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã cảnh báo Mỹ bỏ ngay ảo tưởng đẩy Hồng Kông trở lại tình trạng hỗn loạn. Đồng thời, ông bác bỏ cáo buộc của nước này về các vấn đề liên quan đến khu vực Tân Cương, Hồng Kông cũng như vấn đề nhân quyền của Bắc Kinh. Đây là hành động phản pháo của ông Vương nhằm đáp trả bài phát biểu đầy công kích nhằm vào Trung Quốc của phái đoàn Mỹ tại Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao cấp cao Đông Á lần thứ 11. Ngoại trưởng Trung Quốc nhấn mạnh các vấn đề liên quan đến Tân Cương và Hồng Kông đều là công việc nội bộ của Trung Quốc và việc một số quốc gia chỉ tay và đưa ra những đánh giá vô trách nhiệm là vi phạm nghiêm trọng các chuẩn mực cơ bản trong quan hệ quốc tế. Điều này đi ngược lại với nguyên tắc tôn trọng chủ quyền của quốc gia và Bắc Kinh kịch liệt lên án những hành vi đáng trách như vậy. Về các vấn đề của Hồng Kông, Ngoại trưởng Vương Nghị cho biết luật an ninh quốc gia đối với Hồng Kông và cải cách hệ thống bầu cử đã khôi phục sự ổn định và nâng cao pháp quyền. Chúng đã đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của cư dân địa phương cũng như tất cả người dân sống trong khu vực, đồng thời đảm bảo ổn định nguyên tắc một quốc gia, hai chế độ. Ông nói thêm, khoảng 70% cư dân Hồng Kông đang hài lòng với tình hình hiện tại. Vì vậy, bây giờ thế giới đang bày tỏ cái gọi là mối quan tâm của mình. Chính xác mối quan tâm đó là gì? Là đẩy Hồng Kông trở lại hỗn loạn với những biểu tình xuống đường một lần nữa hay sao? Tôi đang nói rõ điều này. Hãy vứt bỏ ảo tưởng như vậy, bạn sẽ không bao giờ thấy ngày đó đến nữa, ông Vương nhấn mạnh. Ông Vương viện dẫn thêm, trong những năm gần đây, dân số của nhóm dân tộc Duy Ngô Nhĩ ở khu tự trị Tân Cương đã tăng gấp đôi và tuổi thọ trung bình của họ cũng tăng lên. Thu nhập hàng năm, nền giáo dục và các chỉ số khác đều được cải thiện. Vậy, bằng cách nào có thể coi đó là tội diệt chủng, ông Vương nói, và phản đòn bằng lời cáo buộc ngược lại. Về chủ đề diệt chủng, việc Hoa Kỳ tàn sát người Mỹ da đỏ trong thế kỷ 19 cũng như những cuộc chiến tranh Mỹ gây ra trong quá khứ mới là cuộc diệt chủng thực sự. Vì Ngoại trưởng tiếp tục khẳng định chính quyền Tân Cương luôn giữ thái độ công khai và minh bạch, sử dụng dữ kiện và dữ liệu để bác bỏ những lời dối trá của thế lực bên ngoài. Tuy nhiên, ông cho rằng
Mỹ đã làm ngơ trước việc này. Ông Vương mạnh mẽ chỉ trích Mỹ và nói rằng sự hoang tưởng của Hoa Kỳ đối với vấn đề Tân Cương và Hồng Kông là kiêu ngạo và không kiêng nể. Bất chấp những lời răn đe từ phía Trung Quốc, Nhà Trắng khẳng định luôn ủng hộ tiến trình dân quyền ở đặc khu Hồng Kông và thể hiện rõ lập trường của mình qua các động thái hỗ trợ người dân của đặc khu. Hôm 5 tháng 8, chính quyền Tổng thống Joe Biden đã thông báo sẽ cung cấp nơi tạm lánh an toàn cho hàng nghìn người dân Hồng Kông đang ở Hoa Kỳ. Mới đây, ông Biden đã chỉ đạo Bộ An ninh Nội địa thực hiện lệnh hoãn trục xuất trong 18 tháng đối với cư dân Hồng Kông hiện đang ở Hoa Kỳ. Theo một quan chức chính quyền cấp cao của Mỹ, đại đa số cư dân Hồng Kông hiện đang ở Hoa Kỳ dự kiến sẽ đủ điều kiện tham gia chương trình này. Tuy nhiên, vẫn có một số điều kiện pháp lý được đặt ra như các cá nhân tham gia xét duyệt phải là người không bị kết án trọng tội. Bộ trưởng Bộ An ninh Nội địa Alejandro Mayorkas cho biết những người đủ điều kiện có thể xin giấy phép làm việc tại Hoa Kỳ. Đây là biện pháp mới nhất trong một loạt các hành động mà chính quyền ông Biden đã thực hiện để trừng phạt Trung Quốc về vấn đề Hồng Kông. Giữa tâm bão cuộc chiến, hai đại kình địch Mỹ-Trung đang ra sức gia tăng ảnh hưởng trong khu vực Đông Nam Á. Trong tuần này, cả hai siêu cường sẽ tham gia các cuộc họp trực tuyến cấp cao cùng các nước trong khối ASEAN. Hôm 4 tháng 8, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken đã cam kết sẽ ủng hộ các thành viên ASEAN và cùng chung tay vì một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và cởi mở. Đặc biệt, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ cũng nhấn mạnh Nhà Trắng luôn tôn trọng luật pháp quốc tế trong khu vực, trong đó nhấn mạnh quyền tự do hàng hải ở Biển Đông. Ông Blinken cũng cam kết sẽ giúp đỡ các nước trong khu vực Đông Nam Á trong công cuộc chống lại đại dịch COVID-19 và hỗ trợ các thành viên khắc phục mọi thiệt hại kinh tế do đại dịch gây ra. Trước đó, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã tham gia một cuộc họp với những người đồng cấp ASEAN. Ông ám chỉ Hoa Kỳ và Anh bằng cụm từ các quốc gia bên ngoài khu vực đã công khai can thiệp và hành động khiêu khích bằng cách điều tàu chiến và máy bay đến khu vực để phá vỡ quan hệ giữa các thành viên ASEAN và Trung Quốc. Gần đây, Hoa Kỳ đã tăng cường hoạt động ngoại giao với các nước Đông Nam Á thông qua chiến lược ngoại giao con thoi. Theo đó, Washington đã cử Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin đến một loạt các quốc gia bao gồm Singapore, Việt Nam và Philippines vào tháng trước, và Phó Tổng thống Kamala Harris cũng đang lên kế hoạch đến Singapore và Việt Nam trong tháng này. Indonesia dường như là một trong những quốc gia ASEAN đang có mối quan hệ nồng ấm nhất với Hoa Kỳ. Hôm 5 tháng 8, Ngoại trưởng Indonesia cho biết nước này sẽ tổ chức cuộc tập trận chung lớn nhất từ trước đến nay với Hoa Kỳ. Theo đó, cuộc tập trận mang tên Lá chắn Garuda sẽ diễn ra từ ngày 1 đến 14 tháng 8, với sự tham gia của hơn 3.000 binh sĩ cùng nhiều trang thiết bị khí tài hiện đại. Phát biểu từ Washington sau cuộc gặp với Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken và các quan chức khác, Ngoại trưởng Indonesia Retno Marsudi hoan nghênh sự góp mặt của Hoa Kỳ trong khu vực và bày tỏ triển vọng quan hệ với chính quyền của Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden. Là một quốc gia dân chủ và nền kinh tế lớn nhất Đông Nam Á, quan hệ đối tác chiến lược với Indonesia sẽ củng cố lợi ích của Hoa Kỳ trong khu vực. Bộ trưởng Marsudi khẳng định trong một cuộc họp báo. Bà cho biết quan hệ đối tác chiến lược giữa hai quốc gia bao gồm thương mại, đầu tư, an ninh và sức khỏe cộng đồng, với việc Mỹ tuyên bố trong tuần này sẽ tài trợ thêm 30 triệu đô la hỗ trợ cho cuộc chiến chống Covid-19 cũng như viện trợ vật tư y tế, vaccine cho Indonesia. Xứ sở vạn đảo hiện đang chìm trong cuộc khủng hoảng Covid-19 và là tâm dịch lớn nhất toàn cầu với 3,5 triệu người nhiễm. Hơn 100.000 ca tử vong và số ca nhiễm hàng ngày đứng đầu thế giới. Hoa Kỳ đang tìm cách củng cố vị thế của mình trong khu vực để chống lại ảnh hưởng ngày càng tăng của Trung Quốc, và chuyến thăm của Bộ trưởng Retno tới Washington trùng với cuộc tập trận quân sự chung lớn nhất từ trước đến nay của hai nước. Indonesia cũng có quan hệ tốt với Bắc Kinh, và trong thời gian đại dịch xảy ra, nước này chủ yếu dựa vào nguồn viện trợ vaccine từ Trung Quốc cho chương trình tiêm chủng quốc gia. Cũng liên quan đến tình hình chính sự ở khu vực Đông Nam Á, mới đây lực lượng dân quân Myanmar đã phát hiện ít nhất 40 thi thể trong các khu vực rừng rậm miền Trung nước này, trong đó một số nạn nhân có dấu hiệu bị tra tấn dã man. Nguồn tin giấu tên cho biết các thi thể được tìm thấy rải rác ở một số địa điểm khác nhau, quanh thị trấn Kani, khu vực Sangang, nơi diễn ra các cuộc giao tranh ác liệt giữa quân đội và lực lượng dân quân trong những tháng gần đây. Quân đội Myanmar đã từ chối bình luận vụ việc trên. Kể từ khi lực lượng quân đội tiến hành đảo chính lật đổ chính quyền dân sự của bà Aung San Suu Kyi vào tháng 2, hàng trăm người dân nước này đã thiệt mạng trong các cuộc biểu tình, cũng như các cuộc bố ráp của lực lượng an ninh. Trước đó, 16 thi thể đã được tìm thấy gần một ngôi làng khác trong khu vực, và vẫn còn rất nhiều người được cho là đã bị sát hại nhưng chưa tìm thấy thi thể. Trong khi đó, lực lượng an ninh Myanmar đã cáo buộc chính lực lượng dân quân mới là thủ phạm của các vụ việc trên.
Trong một tuyên bố được phát đi vào 30 tháng 7, quân đội nước này cho biết đã bị tấn công bằng súng săn, bình tự chế và lựu đạn gần làng Jipinwin ở Kani. Theo Hiệp hội hỗ trợ tù nhân chính trị, từ tháng 2 đến nay, quân đội Myanmar đã hạ sát ít nhất 946 người và bắt bớ hàng chục nghìn người khác do bất đồng chính kiến. Ở một diễn biến khác, cơ quan báo chí của Duma Quốc gia Nga cho biết, hôm 5 tháng 8, Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Vyacheslav Volodin và phát ngôn viên Quốc hội Iran Mohammad Bagher Ghalibaf đã gặp nhau tại Tehran để thảo luận về vấn đề hợp tác liên nghị viện và thắt chặt tình hữu nghị hai bên. Ông nhấn mạnh rằng các nhà lập pháp hai nước có nghĩa vụ làm mọi thứ để đảm bảo quan hệ giữa hai bên ngày càng thân thiết, cũng như đưa sự hợp tác của hai nghị viện lên một tầm cao mới. Mối quan hệ của chúng tôi không dựa trên tiêu chuẩn kép, mà chỉ có tình bạn và tin tưởng ở đây, ông Volodin khẳng định. Về phần mình, ông Ghalibaf cảm ơn ông Volodin đã tham dự lễ nhậm chức của Tổng thống mới đắc cử Iran, Ebrahim Raisi. Theo cơ quan báo chí của Duma Quốc gia Nga, hai bên đã thảo luận về các vấn đề quốc tế và khu vực, trong đó nhấn mạnh việc chống khủng bố, với sự tham gia của các đại diện từ Afghanistan, Trung Quốc, Pakistan, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ. Bên cạnh việc thắt chặt tình hữu nghị với Iran, Moscow cũng không ngừng củng cố liên minh Nga-Belarus. Hôm 5 tháng 8, Bộ Quốc phòng Belarus cho biết hai nước sẽ tổ chức các cuộc tập trận quân sự quy mô lớn vào tháng tới, bất chấp chỉ trích từ các nước láng giềng, đặc biệt là Ukraine, quốc gia vốn xem liên minh Nga-Belarus là mối đe dọa với an ninh khu vực và cả châu Âu. Bộ Quốc phòng Nga cho biết các cuộc tập trận phương Tây 2021 sẽ có sự tham gia của hàng nghìn quân nhân, xe tăng, pháo binh và máy bay. Cuộc tập trận này cũng huy động lực lượng từ nhiều quốc gia đồng minh của Moscow như Kazakhstan, Tajikistan. Theo đó, các cuộc diễn tập sẽ được tổ chức tại các bãi tập ở cả Nga và Belarus và sẽ dựa trên kịch bản căng thẳng quốc tế leo thang đến mức có thể gây mất ổn định trong khu vực và kích động xung đột chống lại nhà nước liên minh của Nga và Belarus. Phó Tham mưu trưởng Roman Meshovev của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã phản đối kịch liệt các cuộc tập trận và cho rằng đây sẽ là mối đe dọa thường trực với an ninh châu Âu. Đồng thời, ông cho biết dự định kiến nghị EU tăng cường các lệnh trừng phạt lên Moscow và Minsk. Ngược lại, Bộ Quốc phòng Belarus cho biết cuộc tập trận không nhằm mục đích đe dọa, chí ít là đối với toàn thể cộng đồng châu Âu hay bất kỳ quốc gia láng giềng nào. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.